cây mít độc lạ, cây mít siêu trái, cây mít rất cổ thụ, trái từ trên xuống tới gốc. Cây mít này chắc là tuổi đời cũng phải mấy chục năm rồi. Trái từ trên ngọn cho tới gốc luôn, quý vị. Quý vị thấy mức độ khổng lồ của cây mít này chưa? Siêu trái, cây mít siêu trái luôn. Trái xung quanh gốc này. Đó. Trái mọc ra từ gốc luôn. Đó, quý vị thấy không? Siêu trái luôn. Trái quá trời. Trái mọc ra từ gốc luôn. Cái này là cây mít cổ thụ rồi, chắc tuổi đời cũng phải mấy chục năm rồi. Siêu trái, cây mít độc lạ, trái mọc ra từ gốc cây. Đó, quý vị thấy không? Trên rất nhiều trái này. Cả gốc luôn.